Bạn là người thích cày game đến thở oxy cũng tính là AFK? Hay bạn thuộc team đập quái là phải ngầu như thể cả thế giới đang quay chậm theo nhạc EDM? Thì xin chúc mừng, hôm nay bạn sẽ được bước chân vào trận so găng giữa hai ông vua của thế giới ảo, Solo Leveling, nơi main bá đến mức giết boss chỉ cần vài ảnh là xong một con, và Shangri-La Frontier, nơi một thằng nhóc cấp 3 chơi game rác bỗng thành thần nhờ tôi luyện được phản xạ nhanh hơn thần thông qua việc chịu đựng bug của game. Trước khi bước vào trận đấu, phải nói trước với anh em một điều là đừng quên rằng đây chỉ là video so sánh dựa trên ý kiến cá nhân của mình và những gì mình tổng hợp được từ các diễn đàn tranh luận thôi nhé. Nếu anh em có bày tỏ quan điểm thì cũng hãy lịch sự với nhau nha. Vậy thì ai mới là main gánh team đỉnh nhất màn ảnh anime 2024? Let the Battle of the Kings begin. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với phần quan trọng nhất để đánh giá một bộ anime có ổn hay không. Đó chính là câu chuyện. Solo Leveling bắt đầu với một tiền đề hấp dẫn. Sung Jin-woo, một thợ săn hạng E yếu đuối, bất ngờ nhận được cơ hội trở thành người chơi duy nhất có khả năng thăng cấp vô hạn thông qua một hệ thống bí ẩn. Ban đầu, hành trình của Jin-woo thu hút người đọc nhờ sự phát triển mạnh mẽ của nhân vật chính và những trận chiến kịch tính. Tuy nhiên, sau một thời gian, câu chuyện trở nên lặp lại với mô típ thăng cấp và đánh bại kẻ thù ngày càng mạnh hơn. Sự phát triển của nhân vật chính chủ yếu tập trung vào việc gia tăng sức mạnh, trong khi các mối quan hệ và chiều sâu tâm lý chưa được khai thác đầy đủ. Với thế giới trong truyện cũng thiếu sự mở rộng và chi tiết, khiến người đọc cảm thấy thiếu sự phong phú và hấp dẫn. Dù vậy, cũng nhiều người lại thích hình thức lên level liên tục một cách dễ dàng của nhân vật chính, vì nó đem lại cảm giác khác biệt rõ ràng khi anh chàng nhân vật chính có sức mạnh vượt trội so với tất cả các nhân vật khác. Ngược lại, Shangri-La Frontier mang đến một câu chuyện mà mình đánh giá là khá phong phú và sáng tạo. Nhân vật chính Rakuro Hizutome, hay còn gọi là Sunraku, là một game thủ chinh phục những trò chơi rác đẩy lỗi. Khi bước vào thế giới thực tế ảo của game thánh Shangri-La Frontier, anh áp dụng những kỹ năng và kinh nghiệm từ việc chơi game rác để khám phá và vượt qua các thử thách trong game. Câu chuyện của Shangri-La Frontier không chỉ xoay quanh việc thăng cấp, mà còn tập trung vào việc khám phá thế giới game rộng lớn, tương tác với các nhân vật như người chơi và NPC để giải quyết các nhiệm vụ phức tạp. Sự phát triển của nhân vật chính được thể hiện qua các mối quan hệ, chiến lược chơi game và khả năng thích nghi với các tình huống khác nhau. Trò chơi Shangri-La Frontier được mô tả với các khu vực đa dạng, từ thành phố sôi động đến những vùng đất hoang dã, cùng với hệ thống nhiệm vụ và kỹ năng phức tạp. Thế giới trong game không chỉ là bối cảnh, mà còn là một bộ phim sống động, với lịch sử, thần thoại và các phe phái riêng biệt. Người chơi có thể khám phá các bí mật, tham gia vào các cuộc chiến giữa các phe phái và ảnh hưởng đến sự phát triển của thế giới. Thậm chí tác giả còn chi tiết đến mức xây dựng những nhóm người chơi khá là giống với game thủ ở thế giới thật. Những người chỉ vào game vì yêu thú, những người thích PK, những người chỉ chuyên đi săn quái vật và cả hội mọt sách, dành cả ngày để giải mã thế giới trong game. Chính nhờ sự chi tiết và chân thật ấy, Shangri-La Frontier đem lại cảm giác gần gũi cho người xem, như thể chính họ đang ở trong trò chơi này vậy. Dù vậy, do world building chi tiết và cũng khá là đau não, mình phải công nhận là nếu bạn muốn nhớ được tất tần tật dàn nhân vật siêu sống động của bộ này, thì đây sẽ không phải là một bộ anime nên xem khi đang làm gì đấy khác đâu. Trong khi Solo Leveling thu hút người đọc ở giai đoạn đầu nhờ mô típ thăng cấp và hành động kịch tính, thì Shangri-La Frontier nổi bật với câu chuyện đa dạng, sáng tạo và chiều sâu nhân vật. Sự phát triển linh hoạt của câu chuyện và thế giới phong phú trong Shangri-La Frontier mang đến trải nghiệm phong phú và hấp dẫn hơn cho độc giả. Do đó, xét về câu chuyện, Shangri-La Frontier đang thể hiện tốt hơn và đáng để theo dõi. Vậy thì đấy là world building và câu chuyện. Còn hai nhân vật chính của chúng ta và bạn bè của họ thì sao nhỉ? Trong Solo Leveling, sự phát triển nhân vật tập trung gần như tuyệt đối vào tuyến chính Sung Jin-woo. Anh bắt đầu từ vị trí yếu ớt nhất trong xã hội thợ săn, một hạng E không có tương lai và thường xuyên bị thương tích trong các cuộc đột kích. Jin-woo được ban cho hệ thống thăng cấp, mở ra hành trình trở thành tồn tại mạnh nhất. Quá trình phát triển này cực kỳ mãn nhãn với sự gia tăng sức mạnh liên tục, những trận chiến hoành tráng và khoảnh khắc một mình cân tim khiến người đọc phấn khích. Tuy nhiên, chính vì sự tập trung quá mức vào việc trở nên mạnh mẽ mà khía cạnh tâm lý và quan hệ giữa Jin-woo với những người khác lại tương đối mờ nhạt. Dù có những bước chuyển cảm xúc nhất định, đặc biệt là khi liên quan đến gia đình hay sự hy sinh, nhưng nhìn chung chiều sâu nội tâm của Jin-woo không phát triển song hành với sức mạnh của anh. Sự phát triển này chủ yếu tập trung vào việc gia tăng sức mạnh, trong khi chiều sâu tâm lý và mối quan hệ với các nhân vật khác chưa được khai thác đầy đủ. Bất kể khi nào chúng ta nhìn vào hình tượng của Jin-woo, cũng có thể thấy được sự khác biệt hẳn so với tất cả những người khác, ngay cả trong mối quan hệ của anh ta và Hein, người yêu của anh. Dù vậy, Sung Jin-woo không chỉ đơn thuần một mình cân tim, mà còn có những tương tác rất khéo léo, dù đôi khi ngắn gọn
với các đồng minh và kẻ thù. Hoặc như Yoo Jin-ho, dù là hình mẫu, người bạn tốt lý tưởng, trung thành, nhiệt tình, luôn tin tưởng vô điều kiện, nhưng anh lại không có sự phát triển riêng, chủ yếu đóng vai trò hỗ trợ nhân vật chính tỏa sáng. Bên cạnh đó, dàn thợ săn phụ như Thomas Andre, Park Yoon-ho, Go Geun-hee vân vân và mây mây đều được giới thiệu như những kẻ mạnh, nhưng lại chỉ có những khoảnh khắc tỏa sáng nhỏ. Mỗi người trong số họ đều có động lực riêng để gia nhập cuộc chiến, có kẻ vì danh dự, có kẻ vì trách nhiệm, có kẻ vì hận thù cá nhân, nhưng không được khai thác rõ rệt. Tóm lại, có thể dù cốt truyện vẫn giữ trọng tâm vào Sung Jin-woo, Solo Leveling cũng đã nỗ lực xây dựng một mạng lưới nhân vật phụ có màu sắc và động lực riêng, để khán giả không chỉ thấy một chiến binh bất khả chiến bại, mà còn cảm nhận được những cộng sự và đối thủ xung quanh anh. Dù vậy, như mình đã nói ở trên, quả thực rất là tiếc khi họ đều được xây dựng chi tiết, nhưng rồi lại chẳng có nhiều đất diễn hay sự kiện để họ thể hiện hay khai thác sâu hơn. Hoặc nếu có thì cũng khá là mờ nhạt và chóng vánh. Có anh em nào cũng thấy nản như mình khi mà nhiều nhân vật mạnh được giới thiệu xong lại biến mất như NPC không? Về điểm này, mình thấy rằng Shangri-La Frontier đầu tư kỹ lưỡng hơn vào việc xây dựng mối quan hệ giữa Sunraku với các nhân vật xung quanh, từ đó giúp tuyến phụ có chiều sâu đáng kể. Sunraku là một game thủ chuyên chơi những trò chơi rác đầy lỗi. Khi bước vào thế giới thực tế ảo của Shangri-La Frontier, anh áp dụng những kỹ năng và kinh nghiệm từ việc chơi game rác để khám phá và vượt qua các thử thách trong game sau rất nhiều bài học và cùng vô số lần thất bại. Sự phát triển của Sunraku khá là đời và thật. Có lẽ nhiều game thủ cũng nhìn thấy được hình ảnh bản thân mình khi phát điên lên vì mãi không qua nổi một con boss, nên phải chết đi chết lại để tìm ra được cách đối phó với nó. Và qua đó, các nhân vật phụ khác cũng đều có riêng một arc để họ tỏa sáng. Chẳng hạn như cô nàng Arthur Pensilgon, ban đầu là đối thủ nhưng dần trở thành đồng minh và bạn đồng hành thân thiết nhất của Sunraku. Có một quá trình chuyển mình rõ rệt. Từ một người chơi PvP máu chiến, cô dần học được cách hợp tác, chia sẻ và tin tưởng. Mối quan hệ giữa Arthur và Sunraku không vội vàng hay gượng ép, mà được phát triển tự nhiên thông qua tương tác thường xuyên trong game, cùng nhau vượt qua thử thách và đối mặt với những boss khó nhằn. Hoặc như Oikazo với xuất thân dị biệt, vốn là một game thủ chuyên nghiệp nổi tiếng trong cộng đồng PvP ở nhiều tựa game khác. Điều này không chỉ mang lại cho Oikazo bộ skill set độc đáo, mà còn là sự tự tin, tinh thần không bỏ cuộc mỗi khi đối đầu với boss hay tình huống bất lợi. Khi Oikazo bước vào thế giới của Shangri-La Frontier, cậu không chỉ đơn thuần dùng sức mạnh mà còn đem theo tư duy chiến thuật, khả năng phán đoán tình huống nhanh nhạy đã được mài giũa qua vô số trận đấu căng thẳng. Oikazo không chỉ đơn thuần là trợ thủ đắc lực mà còn là một mắt xích quan trọng trong mạng lưới hay quan hệ và phong cách chơi game của cả team, góp phần tô đậm tinh thần cộng đồng đặc trưng của Shangri-La Frontier. Và nếu thiếu Oikazo thì còn ai để hai đứa kia nó cà khịa bây giờ? Thậm chí, ngay cả những NPC như Imun cũng vô cùng đặc sắc. Cô thỏ Vopo thân thiện tại Prabithuja không chỉ là hướng dẫn viên nhiệm vụ vô tri mà dần hiện lên như một người bạn nhỏ bé nhưng có tầm ảnh hưởng lớn. Từng cử chỉ, lời nói dẫn dắt Sunraku bước qua những ngõ ngách bí ẩn mà nếu không có cô, anh khó lòng tự tìm ra. Ngoài ra, cả một bầu trời dàn guild và NPC phụ như Schwarzwolf, SF Zoo, Saiger 100 đều vẽ nên bức tranh thế giới ảo đa chiều, nơi Sunraku không phải là kẻ đơn độc mà là nhân tố kết nối, khai phá tiềm năng của từng cá thể. Mỗi lần một guild xuất hiện, từng thành viên lại đem tới câu chuyện riêng, từ tham vọng, khát khao tới những bí mật không lường trước, khiến hành trình của Sunraku không đơn giản chỉ là con đường leo thang sức mạnh, mà là cả cuộc phiêu lưu khám phá con người và tình bạn trong thế giới kỹ thuật số. Theo mình thì nếu Solo Leveling tập trung vào một hành trình solo đúng nghĩa, một cá nhân vươn lên vượt trội giữa thế giới loài người và quái vật, thì Shangri-La Frontier lại là bản giao hưởng của nhiều nhân vật cùng phát triển trong một môi trường tương tác phong phú. Một bên đưa bạn vào cảm giác chiến thần bất bại, còn một bên mang lại tinh thần hội nhóm đồng lòng chinh phục thế giới ảo. Tùy vào gu thưởng thức, người đọc sẽ tìm thấy điểm cuốn hút riêng trong từng cách tiếp cận. Nhưng xét về mặt xây dựng mối quan hệ và phát triển nhân vật cả chính lẫn phụ, Shangri-La Frontier tỏ ra vượt trội và tinh tế hơn. Tiếp theo sẽ là một phần quan trọng không kém, có thể coi là một điểm nhẹ nhàng trong những bộ shonen bùm chiếu liên tục. Đó chính là love line của nhân vật chính. Từ những khoảnh khắc đầu tiên, mối quan hệ giữa Sung Jin-woo và Cha Hae-in đã mang một sắc thái vừa ngọt ngào vừa thầm kín. Anh, kẻ mạnh nhất giữa muôn vàn mùi máu, quỷ dữ, và cô, thợ săn hạng S duy nhất, không ngạt thở trước làn hương mana đặc trưng của anh. Nhưng rồi xen lẫn những trận chiến khốc liệt, tình cảm của họ chỉ hiện lên như những vệt sáng chớp nhoáng. Một ánh mắt dõi theo, một lời động viên thầm lặng, rồi lại lập tức mất hút vào vòng xoáy thăng cấp đập boss, không ngừng nghỉ. Do Jinwoo tập trung vào việc trở nên mạnh mẽ hơn,
mối quan hệ của họ không tiến triển nhiều trong phần chính của câu chuyện. Thậm chí nhiều fan còn phải bảo rằng nhớ tên đám lính bóng tối chứ không nhớ nổi tên vợ men, khiến cô không khác gì tệp đính kèm. Mỗi khi Hae-in xuất hiện bên cạnh Jin-woo, dù là trong trận tử chiến tại đảo Jeju hay khoảnh khắc dịu dàng trong hậu chiến, những cảnh ấy đều trở nên quá ngắn ngủi. Câu chuyện chính ưu tiên những phân đoạn hành động kịch tính, còn yêu thương giữa họ chỉ được nhắc lại trong các hồi tưởng hoặc thoáng qua một chút trước các trận chiến. Mọi thứ diễn ra giữa họ cảm giác như một trò đùa, vì dù gần như không có hint gì từ phía anh chàng Jin-woo, nhưng cuối cùng họ vẫn kết hôn và thậm chí là có cả con luôn. Có một điểm khiến mình khá là không ưng ý, đó là dù được xây dựng là một người phụ nữ độc lập và mạnh mẽ, một thợ săn triển vọng, nhưng dù là nữ chính, cô lại chẳng có nhiều đất diễn. Có lẽ tác giả đã quên mất rằng Hae-in cũng là một nhân vật rất quan trọng cần được thể hiện. Bởi qua đó thì độc giả mới có thể thấy được rằng cô nàng cũng rất xứng đáng khi làm vợ của thợ săn mạnh nhất chứ nhỉ. Dù mang nét lãng mạn nhẹ nhàng, mối tình này thiếu đi sự phát triển tự nhiên và chiều sâu cảm xúc để trở nên đáng nhớ. Ngược lại, trong Shangri-La Frontier, sự kết nối giữa Rakuro và Saga Rei như một nhịp đập đều đặn, hòa quyện vào từng bước phiêu lưu. Từ việc Rei, cô bạn học ngoài đời, chủ động bước chân vào thế giới ảo, đến những lần họ cùng nhau phối hợp combo qua từng dungeon chật hẹp. Mỗi khoảnh khắc đều được khắc họa tỉ mỉ. Họ không chỉ sát cánh đánh boss mà còn chia sẻ loot, đối thoại trầm ngâm bên ánh lửa trại trong game, khẽ tâm sự về áp lực đời thường lẫn những khao khát đích thực. Tình cảm của họ lớn lên tự nhiên, không vội vã, càng qua thử thách lại càng bền chặt. Từ những ngày đầu tiên, Rei Saiga vốn đã âm thầm để mắt đến Rakuro Hizutome. Trong thế giới thực, Rei e ấp, không dám thổ lộ, chỉ dám lặng lẽ theo dõi mỗi khi Rakuro say mê lướt bảng xếp hạng của tựa game mình thích. Thế rồi một ngày, khi Rakuro đăng nhập vào Shangri-La Frontier với nick Sunraku, Rei như bị thôi miên bởi cái đầu chim của Crash. Khi cùng nhau chinh phục những dungeon đặc biệt, Rei cho Sunraku thấy cô không chỉ biết lắp đồ mà còn có con mắt chiến thuật sắc bén. Họ không chỉ song kiếm hợp bích trong chiến đấu mà còn chia sẻ chiến thuật, bí kíp cày EXP và thậm chí xin nhau thông tin phốt NPC để săn phần thưởng độc quyền. Từ những bước chân bỡ ngỡ đến khi sánh vai săn boss ở các đầu bản đồ, hành trình love line của Rakuro và Rei là minh chứng rõ nét nhất cho sức sống của Shangri-La Frontier, nơi tình yêu nảy nở không phải nhờ búp auto win mà từ sự đồng hành, sẻ chia và cùng nhau trưởng thành qua từng thử thách. Dù vậy, chắc là do họ vẫn còn học sinh nên quả thật là love line này phát triển khá là chậm. Đặc biệt là khi cái tên Sunraku chỉ mãi diệt quái thay vì chạm cỏ. Điểm khác biệt lớn nhất là trong khi love line của Solo Leveling như những viên ngọc lấp lánh nhưng rải rác, dễ mất hút giữa cơn bão sức mạnh, thì love line của Shangri-La Frontier như sợi tơ vàng mềm mại đan vào từng sợi chỉ của cốt truyện. Từ những chiến hữu như Emun, Oikatzo đến cả những bang hội lớn, ai cũng góp một phần câu chuyện, khiến tình cảm của Rakuro và Rei không chỉ là màu sắc phụ họa mà trở thành nguồn động lực tiếp thêm sinh lực cho cả hành trình khám phá thế giới ảo rộng lớn. Dù cùng theo đuổi dòng hành động đậm chất game và fantasy, một bên là manhwa Hàn Quốc, một bên là manga Nhật Bản, cả hai đã tạo ra hai hệ ngôn ngữ hình ảnh rất riêng để phục vụ trải nghiệm đọc không thể nhầm lẫn. Về chất liệu nghệ thuật và kỹ thuật vẽ, Solo Leveling dưới nét vẽ của Dubu Jang Sung-rak mang đậm dấu ấn kỹ thuật số, sử dụng màu sắc sặc sỡ, tương phản mạnh và hiệu ứng ánh sáng dữ dội để tôn lên khí chất chúa tể của nhân vật. Manhwa này khai thác triệt để hiệu ứng glow, các đường chuyển động mờ, vệt sáng, bóng đổ kỹ thuật cao để tạo cảm giác tốc độ và quyền lực bùng nổ trong từng trang. Tuy nhiên, vì là webtoon với định dạng cuộn dọc, Solo Leveling thường tận dụng các khoảng trắng để tạo cảm giác ngắt nhịp hoặc làm nổi bật một cú đánh, nhưng điều này cũng có thể khiến nhịp truyện chậm lại hoặc làm mờ không gian bối cảnh. Ngược lại, Shangri-La Frontier dưới nét vẽ của Ryosuke Fuji trung thành với phong cách manga truyền thống, đen trắng, line art tinh tế, tôn mảng rõ ràng. Các pha chiến đấu được phát triển qua bố cục khung truyện gọn gàng, có sự điều hướng ánh mắt người đọc hợp lý từ khung này sang khung khác. Điểm mạnh của manga này nằm ở khả năng tái hiện chuyển động mạch lạc, mỗi bước chạy, cú chém, thế né đều có trọng lượng, cho thấy nghệ sĩ nắm chắc giải phẫu chuyển động. Tuy không có hiệu ứng lấp lánh rực rỡ như Solo Leveling, nhưng bù lại nét vẽ của Fuji rất sống động, nhấn vào hình thể và góc độ phối cảnh để truyền tải cảm giác va chạm, tốc độ và chiến thuật rõ rệt. Một điểm đáng ghi nhận là Shangri-La Frontier chú trọng vào bối cảnh chiến đấu, từ đầm lầy rình rập đến thành phố bị nguyền rủa. Mỗi nơi đều có bản sắc thị giác riêng, giúp chiến trường không chỉ là nơi đánh nhau mà còn kể chuyện. Về thiết kế nhân vật và sinh vật, Solo Leveling thường tập trung tỏa sáng cho nhân vật chính Jin-woo với tạo hình cool ngầu, áo đen, mắt sáng, thần thái lạnh lùng như trùm quấy. Những nhân vật phụ hoặc quái vật phụ đôi khi bị lặp đi lặp lại hoặc ít chi tiết hơn, tạo cảm giác tuyến tính.
Trong khi đó, Shangri-La Frontier lại đẩy mạnh sự đa dạng. Từ quái vật thỏ to xác đến các boss như Lycagon hay Weathermon đều có tạo hình riêng biệt, độc lạ và gây nhớ lâu. Nhân vật chính Sunraku tuy không hào nhoáng nhưng cử động giàu cảm xúc, biểu cảm hài hước, mang lại cảm giác dễ tiếp cận và chân thực hơn khi so với một Jinwoo thần thánh gần như bất bại. Tuy nhiên, Solo Leveling dù hoành tráng về mặt hình ảnh, đôi khi bị đánh giá là thiếu chiều sâu trong dàn cảnh. Nhiều khung nền bị làm nhòe hoặc trống trải để tăng tốc độ đọc, nhưng điều đó làm mất đi cảm giác nặng đô của thế giới xung quanh. Trong khi đó, Shangri-La Frontier có nhược điểm là không phải lúc nào cũng bùng nổ về thị giác. Một số pha combat dù rất hợp lý nhưng thiếu sự gồng sức hình ảnh, dễ khiến người quen xem hiệu ứng đèn đóm cảm thấy hơi lành. Vậy thì manga và manhwa cũng đã làm rất tốt vai trò của mình rồi. Đến khi chuyển thể anime thì hai tác phẩm này đã được cúp thế nào? Khi nhìn vào hai bản anime Solo Leveling và Shangri-La Frontier, ta có thể thấy đây là hai cách tiếp cận chuyển thể rất khác nhau. Một bên chọn con đường đập hộp lại toàn bộ với kỹ xảo điện ảnh hoành tráng, một bên lại trung thành với manga gốc đến từng lời thoại. Với Solo Leveling được sản xuất bởi A1 Pictures, cảm giác đầu tiên mà khán giả dễ nhìn thấy nhất là sự choáng ngợp. Studio này đã không tiếc tay đổ công sức vào phần hình ảnh, sử dụng kỹ thuật CGI, phối cảnh động và hiệu ứng ánh sáng. Đặc biệt là nhạc nền của Hiroyuki Sawano, nổi tiếng với những bản OST gào thét linh hồn, càng làm tăng độ ngầu lòi của các cảnh cao trào. Dù vậy, đối với nhiều fan và cũng như là đối với mình luôn, thì mấy cảnh này trông nhựa và quá là chói mắt, khi có vẻ như studio này chẳng biết mình nên làm gì với đống ánh sáng chiếu tứ tung vào mắt nhân vật. Mình thấy rằng bản anime đã hoàn toàn là mất đi phần hồn cần có của nhân vật ở manhwa, khiến họ không còn ngầu lòi hay đáng sợ mà thậm chí là tức cười. Còn về nội dung, anime Solo Leveling đã có những điều chỉnh nhẹ nhưng rất thông minh để hợp lý hơn với mạch truyện, tránh những chỗ lạnh lùng khó hiểu trong manhwa, đặc biệt là giảm các chi tiết bôi xấu nước khác để tránh xung đột không hay. Tuy nhiên, ẩn sau vẻ ngoài đó lại là một vấn đề cố hữu, nội dung bị rút gọn đến mức hụt hơi. Rất nhiều chi tiết xây dựng thế giới, các tương tác phụ và hành trình phát triển tâm lý của Jinwoo đã bị cắt bỏ hoặc đơn giản hóa. Trong một số tập đầu, Jinwoo gần như lột xác quá nhanh, thiếu mất cái cảm giác bất lực, cố gắng và tiến hóa dần dần, vốn là sức hút chính trong bản gốc. Ngược lại, Shangri-La Frontier chuyển thể bởi studio C2C chọn một con đường khác hoàn toàn, giữ đúng 95% manga từ lời thoại đến nhịp kể chuyện. Với những fan đã yêu thích phiên bản giấy, đây là một lựa chọn tuyệt vời, không có cảm giác bị nhồi nhét, không có cắt cảnh lạ lẫm, mạch truyện diễn ra mượt mà dễ theo dõi, logic rõ ràng. Ngoài ra, anime còn làm tốt việc thể hiện các cơ chế game, không gian VR và tương tác giữa game đời thật. Mỗi cảnh chiến đấu được dàn dựng chỉn chu, dễ hiểu, không rối mắt, phản ánh đúng tinh thần hành động thông minh và chiến thuật đặc trưng của bộ truyện. Không chỉ trung thành với nội dung, Shangri-La Frontier bản anime còn thể hiện sự sáng tạo rõ nét trong cách xây dựng thế giới và thể hiện âm thanh hình ảnh. Dù không phô trương như Solo Leveling, anime này vẫn mang lại một trải nghiệm thị giác, thính giác rất riêng và cực kỳ dễ chịu. Một trong những điểm đáng khen là cách thiết kế hoạt ảnh và hiệu ứng hình ảnh được tùy chỉnh theo từng tựa game mà nhân vật chính tham gia. Mỗi trò chơi trong anime lại có một phong cách hoạt họa khác nhau. Điều này tạo nên một sự đa dạng rất thú vị, khiến người xem luôn có cảm giác mới mẻ dù đang theo dõi cùng một dàn nhân vật. Studio C2C đã rất tài tình khi khiến từng thế giới game có chất riêng, không bị trùng lặp và thể hiện rõ qua cả tông màu, chuyển động và thiết kế môi trường. Về âm thanh, Shangri-La Frontier cũng là một tác phẩm chỉn chu. Nhạc nền được phối rất hợp cảnh, biết lúc nào cần lên cao trào, lúc nào cần lắng lại. Đặc biệt, phần opening và ending của phim đều là những bản nhạc bắt tai, được dàn dựng hình ảnh đẹp mắt và nhịp điệu mượt mà, không hề trò có như nhiều anime chuyển thể khác. Opening với giai điệu điện tử mạnh mẽ gợi đúng cảm giác lao vào một game nhập vào hành động, trong khi ending lại mang chút chill và nhẹ nhàng đúng tinh thần xả hơi sau khi leo boss. Ngoài ra, các cảnh chiến đấu trong Shangri-La Frontier tuy không bung kỹ xảo như Solo Leveling, nhưng vẫn đủ bùng nổ và có lực nhờ cách đạo diễn tiết chế nhịp độ thông minh. Không có cảm giác quá tà hình ảnh, nhưng mỗi chiêu thức hay đòn đánh đều có độ nảy, có chất. Từng chuyển động đều được xử lý mượt mà, rõ ràng, giúp người xem dễ theo dõi và hiểu rõ chiến thuật, thay vì bị cuốn vào hiệu ứng mờ ảo. Chính sự cân bằng này khiến trận đánh trong game anime Shangri-La Frontier không chỉ mãn nhãn mà còn thỏa mãn về mặt chiến lược. Tóm lại, Solo Leveling bản anime là một cuộc đập hộp cực kỳ mãn nhãn, sẵn sàng hy sinh chiều sâu để đổi lấy sự bùng nổ về hình ảnh. Trong khi đó, Shangri-La Frontier lại là một chuyến phiêu lưu bền bỉ, gọn gàng, hợp lý và trung thành với bản gốc, nhưng đôi khi thiếu đi sự cao trào về thị giác mà một bộ anime chiến đấu cần có. Nếu Solo Leveling là một thanh kiếm ánh sáng rực rỡ nhưng sắc lẹm, thì Shangri-La Frontier lại là một món vũ khí tinh xảo, ổn định và đáng tin.
Mỗi bên đều có điểm mạnh riêng và điều khiến người xem yêu thích có lẽ nằm ở việc họ trân trọng điều gì hơn. Một màn trình diễn mãn nhãn hay một hành trình logic và nhất quán. Bạn thấy phần chuyển thể nào làm tốt hơn bản gốc? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận phía dưới. Khi đặt Solo Leveling và Shangri-La Frontier lên bàn cân về mức độ nổi tiếng, bức tranh hiện lên khá là rõ ràng. Solo Leveling đang ở vị trí siêu sao toàn cầu, trong khi Shangri-La Frontier giữ vai trò một viên ngọc tiềm ẩn trong cộng đồng yêu thích game nhập vai. Mỗi cái tên có một kiểu thành công riêng, nhưng sự chênh lệch về độ phủ truyền thông và sức lan tỏa là điều không thể phủ nhận. Từ những ngày đầu ra mắt, Solo Leveling đã mang theo sức nóng của một hiện tượng Internet, vốn đã quá nổi tiếng từ bản web novel và manh hoa. Bản anime như gió gặp bão lập tức chiếm lĩnh top trending trên hàng loạt nền tảng lớn. Trên IMDb, Solo Leveling từng lọt vào top 100 chương trình truyền hình toàn cầu, đứng ở vị trí 75, vượt qua không ít siêu phẩm quốc tế. Sức hút của Solo Leveling là kết quả của nhiều năm chờ đợi và kỳ vọng từ cộng đồng fan quốc tế. Anime còn giành luôn giải Best Anime Series tại Astra TV Awards năm 2024. Trái ngược với hào quang rực rỡ của Solo Leveling, Shangri-La Frontier đi một con đường ít ồn ào hơn, nhưng vẫn gặt hái thành công vững chắc trong một cộng đồng khán giả cụ thể. Fan của thể loại game nhập vai, anime không phá kỷ lục, không lập top toàn cầu, nhưng nó giữ được một nhóm fan trung thành nhờ cốt truyện thông minh, chất lượng chuyển thể cao và cách xây dựng thế giới đầy sáng tạo. Mặc dù không có thống kê cụ thể về lượt xem hay đánh giá trên các nền tảng lớn như Crunchyroll hay IMDb, Shangri-La Frontier lại thường xuyên được nhắc đến trong các bảng xếp hạng nội bộ của thể loại Isekai. Nó không phổ biến đại chúng, nhưng lại rất được lòng những ai thực sự mê game, hiểu cơ chế RPG và muốn tìm hiểu một anime thẩm từ từ chứ không bùng nổ một lần. Nếu Solo Leveling là một cơn sóng thần cuống phăng mọi bảng xếp hạng và khiến cả thế giới anime phải chú ý, thì Shangri-La Frontier giống như một tựa game indie chất lượng cao, không phải ai cũng biết, nhưng ai biết rồi thì không nỡ bỏ. Tuy vậy, thành công không chỉ nằm ở số liệu, mà còn ở việc khán giả có thực sự gắn bó với bộ anime hay không. Và ở khía cạnh đó, cả hai đều làm rất tốt. Một người khuấy đảo thế giới, một người chinh phục lòng tin người hâm mộ. Ngay từ khi công bố anime, Solo Leveling đã trở thành tâm điểm bàn luận trên hầu hết các nền tảng anime lớn như Reddit, MyAnimeList, Anime Planet, vân vân và mây mây. Tuy nhiên, cùng với hype cao ngất là những kỳ vọng cũng vút trời, khiến anime khó lòng làm hài lòng tất cả. Nhiều khán giả phản hồi rằng chất lượng hoạt hình không ổn định, đặc biệt trong các trận đánh quan trọng, chuyển động đôi khi bị chậm, lệch nhịp hoặc lạm dụng CGI chưa mượt. Trái ngược với cơn bão truyền thông của Solo Leveling, Shangri-La Frontier lại là một hiện tượng nhỏ trong cộng đồng những người yêu thích game. Không có tiếng vang ở Mỹ, nhưng phần lớn khán giả quốc tế đều có phản hồi tích cực, đặc biệt là ở các diễn đàn dành riêng cho fan anime chuyên sâu. Sức hút của Shangri-La Frontier đến từ cách xây dựng một thế giới game logic, dễ đồng cảm, cùng nhân vật chính chồn nhưng có tâm, khiến người xem gắn bó tự nhiên. Dù thiếu hiệu ứng bùng nổ như đối thủ, anime vẫn ghi điểm nhờ tính ổn định, thiết kế quái vật sáng tạo và sự hài hòa giữa hài hước và hành động. Tại Việt Nam, Solo Leveling tạo ra một cơn sốt thực sự. Ngay sau khi lên sóng, bộ phim leo thẳng lên top 1 Netflix Việt Nam, đánh bại nhiều phim truyền hình đình đám khác. Fan Việt đánh giá cao phần hình ảnh, đặc biệt là cảnh Jin Woo thức tỉnh và triệu hồi bóng, được cho là cool ngầu đúng chuẩn manh hoa Hàn. Tuy nhiên, giống như cộng đồng quốc tế, cũng không thiếu những lời chê về việc anime chưa đủ cháy. Cảm giác cắt cảnh quá nhiều khiến mạch truyện đôi lúc thiếu kịch tính. Một số người xem còn so sánh với bản manh hoa và nhận xét rằng anime thiếu chiều sâu cảm xúc, chỉ mới dừng lại ở phần trình diễn bề mặt. Trong khi đó, Shangri-La Frontier gần như không tạo được tiếng vang tại Việt Nam. Các diễn đàn lớn như Facebook Anime Việt, Reddit Việt Nam hay YouTube Review Anime đều ít đề cập đến bộ này, và số lượng người theo dõi cũng không đáng kể. Tuy nhiên, với những ai đã xem phản hồi khá tích cực, câu chuyện hấp dẫn, dễ hiểu, nhân vật chính có muối và hình ảnh đẹp một cách dễ chịu. Có lẽ studio của Shangri-La Frontier cần làm tốt hơn về mặt truyền thông nếu thực sự mong muốn sản xuất lâu dài và tạo được ấn tượng trong lòng người hâm mộ. Bởi cho đến hiện tại, Shangri-La Frontier sẽ phải học hỏi Solo Leveling về điểm này dài. Và đó là cuộc chiến không đổ máu giữa hai tựa game đang khuấy đảo thế giới mạng. Cuối cùng thì bạn là team Jin Woo nâng tạ bóng tối, hay team Sunraku cosplay gà, hay đơn giản là team thích gì coi đấy miễn vui là được. Comment ngay ở bên dưới cho tụi mình biết bạn thích anime nào hơn nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Và nhớ đăng ký kênh kẻo lỡ mất mấy trận đánh siêu căng nữa nha. Còn giờ thì đi farm quái tiếp đây. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. See ya!